Xin chào tất cả mọi người. Trong giáo trình Edito BE ở trang 33 có một đề tựa Les Français et la généalogie. Généalogie là một từ chuyên môn khá xa lạ với một số các người đang học tiếng Pháp. Bài này cũng đưa ra một số các con số phần trăm và đồng thời đưa ra một số những câu hỏi để hỏi về cái nội dung của cái bài này. Và đây có lẽ là một cái phần tương đối lạ. Tôi xin trình bày một số các cái từ ngữ mới phân tích cái bài này để giúp mọi người có thể hiểu và trả lời được cái bài này. Trước hết chúng ta tìm hiểu genealogy là gì. Xuất phát từ tiếng Hy Lạp genos có nghĩa là nguồn gốc, origin, và logos có nghĩa là khoa học. Genealogy là môn khoa học, học về nguồn gốc. Chúng ta dịch trong tiếng Việt là gia phả học, học về gia phả. Chúng ta thấy cái chữ logos này rất là quen, thấy ở trong một số các cái môn học, môn khoa học là biology, môn khoa học học về sự sống, tức là môn sinh học, là psychology, môn khoa học học về tâm linh, về tinh thần, tức là tâm lý học, là geology, khoa học học về địa tầng, về địa chất, là geology là địa chất học, về logos là khoa học về nguồn gốc của con người. Ở đây không nói về các truy về tới tận nguồn của con người, nhưng mà về tận nguồn của từng gia đình, của những các cái thế hệ, của những cái dòng tộc. Như vậy chúng ta có thể dịch cái đề tựa của bài này là người Pháp, và khi người Pháp với cái môn học về gia phả. 87% sont intéressés par la généalogie. 85% trouvent la généalogie difficile. 78% sont attachés à une région en particulier. 76% sont ouverts à l'idée de retrouver un parent éloigné. 69% veulent mieux comprendre leurs origines. 57% ont un proche ayant fait des recherches. 51% ont fait des recherches. 42% ignorent nom et pronom d'un arrière-grand-père. 33% via Internet. 87% thì quan tâm tới cái gia phả của dòng tộc nhà mình. 85% thì nhận thấy về cái học về gia phả thì rất là khó. Trouve quelque chose d'adjectif. 78% thì gắn bó với một cái vùng miền đặc biệt. 76% người Pháp mà có cái lòng. 87% người Pháp quan tâm tới gia phả của dòng tộc nhà mình. 85% người Pháp nhận thấy cái môn gia phả này khó khăn. Trouver quelque chose d'adjectif, nhận thấy, nhận định, danh từ và tính từ. 78% người Pháp gắn bó với một cái vùng miền đặc biệt. 76% người Pháp có tư tưởng rộng mở đối với cái ý tưởng là sẽ tìm được một bà con xa. 69% người Pháp muốn hiểu rõ hơn về cái nguồn gốc của mình. 57% người Pháp có một người thân đã từng tìm kiếm, học hỏi, nghiên cứu về gia phả. 51% người Pháp đã làm những cái công việc nghiên cứu về gia phả. 42% người Pháp không biết được tên và họ của ông cố của mình. Và 33% người Pháp tìm hiểu thông qua cái mạng Internet. Và chúng ta có một số các cái câu hỏi, và sau khi học cái bài này chúng ta có thể trả lời được các cái câu hỏi này. Compréhension écrite. Regardez le titre de l'infographie et ses chiffres. Pensez-vous que les Français s'intéressent beaucoup à la généalogie? Ở đây chúng ta có một cái hình, và trong cái hình này có tất cả các cái con số phần trăm này. Cái hình này là một cái cây gia phả, và người ta nói các cái con số phần trăm người Pháp có cái nhận định như thế nào về gia phả. Các bạn hãy nhìn cái đề tựa của cái bảng vẽ và những con số là những con số phần trăm này. Các bạn có nghĩ rằng người Pháp quan tâm nhiều tới gia phả không? Infography là một ứng dụng của tin học cho phép xử lý các hình ảnh và các cái đồ họa. Câu số 2, combien de Français ont-ils déjà fait des recherches généalogiques? Dựa vào cái thông tin bên trên, chúng ta trả lời có bao nhiêu người Pháp đã từng nghiên cứu về gia phả.
Câu số 3, comment pourrait-on expliquer la différence entre l'intérêt pour cette activité et la pratique réelle? Làm thế nào người ta có thể giải thích được sự khác biệt giữa cái mối quan tâm về cái môn gia phả này và trong thực tế thì nó rất là khó khăn. Câu số 4, quel pourcentage des Français a fait des recherches généalogiques autrement que par Internet? Có bao nhiêu phần trăm người Pháp đã nghiên cứu về gia phả khác hơn là bằng qua phương tiện là Internet? Câu số 5, quel intérêt existe-t-il dans votre pays? Trong xứ sở của bạn, bên quê hương, bên đất nước của bạn thì cái quan tâm này nó có xuất hiện không, nó có tồn tại hay không? Và chúng ta cũng có một cái bài tập về oral là organisez le même sondage dans votre classe. Các bạn hãy thử tổ chức một cái buổi thăm dò ý kiến ở trong lớp của bạn xem. Qui a déjà pensé à faire son arbre généalogique? Ai trong số các học sinh ở trong lớp của bạn đã nghĩ tới cái chuyện xây dựng một cái cây gia phả? Qui trouve cela difficile? Và có bạn nào trong lớp nhận thấy công việc này khó khăn không? Ở bên trên chúng ta đã thấy một cái thông tin nói là 40% ignore nom et prénom d'un arrière-grand-père. 42% người Pháp không biết được cái họ và cái tên của ông cố của mình. Un arrière-grand-père là được định nghĩa là père du grand-père ou de la grand-mère. Père là cha, mère là mẹ, grand-père là ông, grand-mère là bà. Père, cha của ông bà của mình là arrière-grand-père. Une arrière-grand-mère là mẹ của ông hay là bà của mình. Nhưng un arrière-grand-oncle, oncle là chú cậu, grand-oncle là ông chú ông cậu. Un arrière-grand-oncle thì được định nghĩa là frère de l'arrière-grand-père ou de l'arrière-grand-mère, anh em trai của ông cố hay bà cố của mình. Une arrière-grand-tante, tante là cô dì, đây là grand-tante là bà cô bà dì. Une arrière-grand-tante là em gái hay chị gái của ông cố hay là của bà cố của mình. Để giúp mọi người tìm hiểu kỹ về cái cây gia phả cũng như là cái đề tựa là Les Français avec la généalogie ở trong cuốn Edito B1 ở trang 33, tôi đã tìm đọc bài viết của Jeff Parchou về vấn đề này, có đề tựa là La généalogie intéresse les Français mais leur semble une tâche ardue, để giúp mọi người tìm hiểu về cái đề tài này. Và đây là một cái đề tài tương đối lạ đối với một số người. Đối với một số người trong chúng ta, nhưng tôi thiết nghĩ chúng ta cũng nên tìm hiểu một lần để xem có những cái từ ngữ và có những cái ý tưởng gì ở trong cái phần gọi là genealogy. Môn gia phả thì làm cho người Pháp quan tâm, nhưng cái môn này đối với họ cũng dường như là một cái công việc ardu. Ardu có nghĩa là khó để mà có thể hiểu, khó để có thể giải quyết, còn có nghĩa là phức tạp. Như vậy cái môn này đối với người Pháp cũng là cái môn khó hiểu, một cái môn phức tạp. La généalogie intéresse un grand nombre de Français, même si la quête des origines leur semble une tâche ardue, indique un sondage réalisé par Opinionway pour généalogie.com publié vendredi. Cái môn gia phả học làm cho một số lớn người Pháp quan tâm, cho dù là cho dù là cái việc đi tìm cái nguồn gốc thì đối với người Pháp cũng là một cái công việc khá khó khăn. Và đây là cái điều nhận định được đưa ra từ cái buổi thăm dò được thực hiện bởi Opinionway dành cho genealogie.com, được xuất bản vào thứ Sáu vừa qua. Près de 9 Français sur 10, 87% sont intéressés par la généalogie. Cứ 10 người Pháp thì có gần 9 người quan tâm tới gia phả học, và cái con số này được đưa ra là 87%. Un sur deux, 50%, a déjà fait des recherches sur sa famille, dont un tiers sur Internet, et 57% déclarent qu'un membre de leur famille a déjà fait des recherches généalogiques. Cứ 2 người Pháp thì có một người đã làm cái công việc tìm kiếm khảo cứu về gia đình của mình, chiếm 51%, và trong số đó 1/3 thì thông qua mạng Internet,
và 57% thì cũng tuyên bố rằng một thành viên ở trong gia đình họ đã từng làm cái công việc nghiên cứu về gia phả. Như vậy các cái con số mà chúng ta thấy ở trang trước là xuất phát từ cái bài khảo cứu này. Chúng ta coi cái động từ être intéressé par, tức là quan tâm tới, qui est concerné par une chose, quan tâm tới, lưu tâm tới một cái chuyện gì. Un sur deux, 1/2, có nghĩa là cứ trong hai người thì có một người, một trong hai người, cứ hai người thì có một người. Un sur deux. Chúng ta thấy cái chữ entier là 1/3. Trong số 51% này thì 1/3 tìm hiểu gia phả của mình thông qua internet. Une moitié là 1/2. Entier ở đây là 1/3. 1/4 là un quart. 1/5 là un cinquième. 1/6 là un sixième. 1/7 là un septième. 1/8 là un huitième. 1/9 là un neuvième. 1/10 là un dixième. Vậy số 1/2, 1/3, 1/4 thì chúng ta có cái chữ riêng. Còn các cái phần sau thì chúng ta dùng hậu tố ième ghép với con số 5, con số 6, con số 7, số 8, số 9, số 10, cinquième, sixième, vân vân. Mieux connaître ses ancêtres, comprendre ses origines, transmettre l'histoire familiale aux générations futures, tout cela motive l'apprenti généalogiste. Hiểu rõ hơn về tổ tiên của mình, ông bà của mình, les ancêtres, hiểu rõ về nguồn gốc của mình và chuyển giao cái lịch sử gia đình mình cho các thế hệ tương lai. Tất cả những cái điều này, những điều mà chúng ta vừa mới liệt kê ra, tất cả những điều này thì motive, tạo ra một cái động lực cho một người tập tành làm về gia phả. Un apprenti là một người tập sự. Genealogist, một người chuyên khảo cứu về gia phả, một người tập sự về gia phả. Tất cả những điều này làm cho cái người này, những người tập sự về cái môn học này có cái động lực. Verbe motiver là tạo ra một cái động lực, tức là créer chez quelqu'un des conditions qui poussent à agir, nơi một cái con người nào đó có những cái điều kiện được đưa ra để thúc đẩy người này đó hành động. Chúng ta gọi là motiver, tạo ra một cái động lực. Pour 3 quarts des Français, la généalogie est une quête de sens et un devoir de mémoire. Đối với 3/4 người Pháp thì cái môn gia phả này là một cuộc đi tìm về ý nghĩa và là một cái bài tập về ký ức, đi tìm về ý nghĩa. Quête là danh từ ở cái dạng langue soutenue của la recherche, việc đi tìm. Mà người ta nói một cách văn hoa, một cách bóng bẩy thì người ta dùng cái danh từ une quête. Le sens ở đây có nghĩa là ý nghĩa, đi tìm cái ý nghĩa. Le sens còn có các cái ý nghĩa khác là cái giác quan. Con người chúng ta có 5 giác quan. Nous avons 5 sens. Le sens còn có một ý nghĩa nữa là một cái chiều đi, một cái hướng đi của một con đường. Une rue à sens unique, đường một chiều. 3 Français sur 4 seraient ravis ou curieux de rencontrer un parent éloigné qui les contacterait après avoir fait des recherches généalogiques. Sau khi có những cái công việc khảo cứu về gia phả thì 3/4 người Pháp có lẽ sẽ rất là vui mừng, sẽ rất là tò mò khi gặp một người bà con xa mà qua cái công việc tìm tòi về gia phả này mà họ có cái điều kiện để liên lạc. Tức là những người này từ xưa đến giờ chúng ta không liên lạc được. Bây giờ nhờ cái công việc khảo cứu về gia phả thì chúng ta liên lạc được. Và 3 trong 4 người Pháp thì tỏ vẻ ra có cái sự hân hoan. Être ravi de, đi vào infinitive là être content, être enchanté. Thường dùng để nói một cách lịch sự. Trong cái công thức về lịch sự, formule de politesse, chẳng hạn như là ravi de vous revoir. Éloigné là tính từ có ý nghĩa là xa xôi trong không gian cũng như trong thời gian. Qui est loin dans le temps ou dans l'espace. Một người bà con xa, un parent éloigné, như là ở trong cái bài này, thì có phản nghĩa là un parent proche, một người bà con gần. Il y a un vrai intérêt pour la généalogie, commente à l'AFP Philippe Lemarquerès, directeur général adjoint de l'Institut Opinionway.
Ông Philippe Le Margueres là phó tổng giám đốc của Viện Opinionway đã bình luận với hãng thông tấn xã Pháp AFP như sau: quả thực là có một mối quan tâm tới cái ngành gia phả học. Chúng ta thấy cái chữ Directeur General là tổng giám đốc thì người Pháp viết tắt là PDG, tiếng Việt Nam viết là TGD, người Pháp viết tắt là PDG, có nghĩa là Président Directeur General, là người adjoint là người phụ tá hay là ông phó cũng được, phó cho ông này, phụ tá tổng giám đốc của Viện Opinionway. Ce que je trouve intéressant, c'est cette ouverture possible vers les autres et cette notion de sérendipité, c'est-à-dire le fait de rencontrer de nouvelles personnes par le fruit du hasard. Cái điều mà tôi cảm thấy, tôi nhận thấy là lý thú, đó là cái việc mở ra đi hướng về những cái con người khác, và cái khái niệm về sérendipité. Sérendipité là một từ ngữ rất là lạ và được tác giả giải thích, đó là có nghĩa là cái việc mà chúng ta gặp những cái con người mới do kết quả của sự ngẫu nhiên. Chúng ta nghiên cứu về gia phả một cách ngẫu nhiên và tình cờ trong việc nghiên cứu đó chúng ta nhận ra được một người quen, một người họ hàng. Trong tiếng Pháp gọi là sérendipité. Le fruit là cái thành quả của sự ngẫu nhiên. Le hasard là sự tình cờ, là sự ngẫu nhiên. Par hasard là một cách tình cờ. Như vậy chúng ta để ý chữ hasard, chữ H này là H aspiré, chúng ta không có đọc nối và phải đọc là le hasard, par hasard. Cet attrait est selon lui une façon de resserrer les liens avec les personnes et un besoin d'ancrage dans un contexte pas facile de crise. Ông ta vẫn theo cái ông này, selon lui vẫn theo ông này, thì cái sự hấp dẫn ở đây đó là cái cách mà người ta siết chặt các cái mối liên hệ giữa con người với nhau. Mối liên hệ từ trước đến giờ nó lỏng lẻo, serré là siết lại, xong nó lại nới lỏng ra, bây giờ người ta lại siết lại, resserré, serré một lần nữa. Serré cái gì? Serré các cái mối liên quan, mối liên hệ giữa con người với nhau, và đây là một cái nhu cầu về bám rễ ở trong cái bối cảnh không có dễ dàng và trong cái bối cảnh của cơn khủng hoảng. Cái bài viết này được viết năm 2015, tức là trước khi có khủng hoảng về y tế, về cái dịch Covid-19, thì người ta cũng đã nhận định trong xã hội ngày hôm nay có một cái cơn khủng hoảng của xã hội. Và cái bối cảnh này thì không có dễ dàng, tức là một cái bối cảnh khó khăn. Thì cái việc nghiên cứu về gia phả này nó có một cái sự hấp dẫn là nó làm cho con người gần lại với nhau, và đây là một cái nhu cầu về bám rễ, ancre. Ancre là cái neo, ancra là thả neo xuống để cho con tàu nó không có trôi tự do. Mais si la quête des origines intrigue, celle-ci apparaît difficile, voire très difficile à 85% des sondés. Sondé là người được thăm dò, xuất phát từ động từ sonder VT, đi thăm dò ý kiến. Và cái danh từ là công việc là un sondage, việc thăm dò ý kiến. Thì cái người được hỏi, được thăm dò ý kiến là un sondé. Thì 85% những người được thăm dò ý kiến cho biết là thế này: cho dù là cái việc đi tìm cái nguồn gốc của mình ấy, nó gây tò mò, nó tạo ra một cái sự tò mò, exciter la curiosité. Động từ intrigue là gây tò mò, nó làm cho chúng ta, kích thích chúng ta phải đi làm việc, phải tò mò. Tuy vậy thì cái công việc này cũng tỏ ra là khó khăn, thậm chí là rất khó, voire là còn đi hơn cái mức này nữa, tỏ ra khó và thậm chí còn rất khó. L'ampleur de la tâche 67%, la difficulté d'accès aux documents 65% et le manque de temps 58% agissent comme autant de repoussoirs. 67% người Pháp cho rằng cái công việc này quá lớn lao. Ample, adjective là rộng rãi, to lớn. L'ampleur là sự to lớn của cái công việc này. 65% người Pháp thì cho rằng khó khăn trong việc tiếp cận với các cái tài liệu. Accès là sự tiếp cận, động từ là accéder. Rồi 58% thì cho rằng thiếu thời gian. Cái quy mô lớn của cái công việc này đối với 67% người Pháp, và cái việc khó khăn khi mà muốn tiếp cận tới các cái nguồn tài liệu đối với 65% người Pháp, và việc thiếu thời gian để làm việc đối với 58% người Pháp. Những cái khó khăn này, những cái vấn nạn này tác động như là những cái repoussoir. Repoussoir
được định nghĩa là những cái vật hay là những người làm cho những vật hay những người khác nổi bật lên do sự tương phản đối nghịch. Tức là một mặt thì chúng ta thấy cái việc nghiên cứu gia phả nó rất là lý thú. Ở trên người ta nói này, có một cái sự lợi ích intérêt này. Thế nhưng mà những cái này làm cho khó khăn. Như vậy đây là hai cái mặt tương phản. En attendant de sauter éventuellement le pas et de partir à la découverte de leurs ancêtres, les Français ont la mémoire courte. La mémoire là ký ức, courte là ngắn, avoir la mémoire courte là không có ký ức tốt, không có nhớ dai. Les ancêtres là tổ tiên. Sauter le pas được định nghĩa là không còn khả năng về thể lý hay là các cái chức năng cần thiết để kéo dài cuộc sống. Như vậy sauter le pas nói một cách bóng bẩy tức là mình qua đời, mình đi về thế giới bên kia. Trong khi sauter un repas là bỏ một bữa ăn, chẳng hạn như chúng ta bỏ bữa ăn sáng, sauter le petit déjeuner. Sauter une classe, chúng ta bỏ một lớp, nhảy qua một cái lớp khác, tức là học nhảy lớp. Ở đây lại không có nghĩa là như vậy. Sauter le pas là mình không còn cái điều kiện về thể lý hay là về các cái quan năng để có thể tiếp cuộc sống, tức là chúng ta chấm dứt cuộc sống, chúng ta đi về thế giới bên kia. Trong khi chờ đợi đi về thế giới bên kia, hoặc là đi tìm gặp tổ tiên của mình, tức là ở thế giới bên kia, thì người Pháp có cái ký ức rất là ngắn, không có nhớ dai. Hơn 4 người trong số 10 người được thăm dò, tức là khoảng 42%, thì không thể cho biết được tên và họ và tên của một trong những ông cố của mình. Arrière-grand-parent, parent là bố mẹ của mình, grand-parent là ông bà của mình, arrière-grand-parent là những người sinh thành ra ông của mình, tức là ông cố và bà cố. Tôi vừa giới thiệu cái bài viết của tác giả Jacques Passou. Đây là một bài viết mà trong đó người ta đã trích dẫn những cái con số phần trăm được viết ở trong cái cây gia phả mà chúng ta thấy được trình bày ở trang 33 của giáo trình Edito BA. Và đây là một cái đề tài tương đối khô khan, tương đối xa lạ với phần lớn chúng ta, mà tôi mong rằng cái phần trình bày, cái phần giải thích này cũng giúp cho các anh chị học viên có thể trả lời được các cái câu hỏi ở trong cái bài này. Và tôi xin chào tất cả mọi người.